là lời khẳng định về tinh thần kỷ luật, sức mạnh đoàn kết và ý chí sâu sắc của quân đội. Họ là những thanh niên ưu tú, gác lại những bộn bề cá nhân, dồn hết tâm huyết cho nhiệm vụ thiêng liêng. Còn xanh lá từng nhánh hao. Cách dặn. Dừng.